Narrated by M Media. Long Lân đại nhân, cơn gió nào đưa cô đến đây vậy? Long Lân đại nhân, cô đây là có ý gì? Trả tiền. Tiểu Nhã, tập đoàn Thiên Đỉnh có nợ chúng ta tiền sao? Long Lân đại nhân, xin cô nói rõ. Nếu không, thì số tiền này tôi cũng không dám nhận. Thân phận của vị đại nhân đó ta không tiện tiết lộ. Nhưng hôm qua, các người hẳn là có cho vay một khoản tiền. Mà số tiền ở đây, hợp đồng, thẻ ngân hàng, cộng lại có giá trị tổng cộng 50 tỷ. Ta chỉ có thể nói đến đây thôi. Thẩm tổng, ai lại tự nhiên cho chúng ta 50 tỷ? Chẳng lẽ là hắn? Bà nội, bà đang nói gì vậy? Con gái, tập đoàn thương mại lớn nhất dưới trướng Định Quốc Công, tập đoàn Thiên Đỉnh, hôm sau sẽ đến Vân Thành chúng ta tổ chức hội nghị chiêu thương. Các đại thế gia đều muốn chen chân vào xem thử. Trên mạng đã lan truyền rầm rộ rồi. Cô với tư cách là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn Lâm Thị, sao nhìn chẳng thấy lo lắng gì cả? Uyển Nhi nhà chúng ta không phải không lo lắng, mà là vì quá bận. Uyển Nhi, người phụ trách tập đoàn Thiên Đỉnh. Huyền Vũ đại nhân là bạn tốt của Sở gia. Con đi cầu xin Sở thiếu gia, cũng xin cho Lâm gia chúng ta một tấm vé vào cửa đi. Uyển Nhi, mẹ cháu nói đúng đấy. Cháu đi tiếp Sở thiếu gia cho tốt. Xin cho Lâm gia chúng ta vài tấm thiệp mời. Vậy thì cháu chính là ân nhân lớn nhất của Lâm gia chúng ta rồi. Nhưng mà cháu, Uyển Nhi sẽ không tiếp ai cả. Diệp Cô Trần, sao ngươi vào được đây? Đồ khốn, lão tử nuôi đám phế vật các ngươi là để làm gì? Một người sống sờ sờ đột nhiên đi vào, không thấy sao? Bảo vệ đâu? Không cần gọi nữa. Vừa rồi, bọn họ đúng là có chặn tôi, còn nói với tôi vài câu rất khó nghe. Cho nên, tôi liền dạy cho bọn họ một bài học nhỏ. Diệp Cô Trần, bọn ta chưa xong với người đâu. Ngươi làm gì bọn họ rồi? Chưa mất mạng, đừng hoảng như thế. Bà nội, đồ phế vật mồ côi này dám tự ý xông vào nhà dân, mau báo cảnh sát bắt hắn ta. Tôi sẽ báo cảnh sát, bắt cậu ngay bây giờ. Bà ơi, chỉ cần bà tha cho cô Trần, cháu nguyện thay Lâm gia đi tìm Sở thiếu. Ta đã sớm nghĩ đến điều này. Hắn ta trùng tên trùng họ với vị đại nhân kia, là đứa mồ côi ở Diệp gia. Hóa ra vị đại nhân kia không mất mạng. Thẩm tổng, cô đang nói gì vậy? Nếu ta đoán không nhầm, Diệp Cô Trần chính là người đã biến mất 5 năm trước, chiến thần Định Quốc. Điều này sao có thể? Diệp Cô Trần kia chỉ là một tên khốn nạn bán đồ nướng, sao có thể là chiến thần Định Quốc cao cao tại thượng? Hơn nữa, vị chiến thần đại nhân kia chẳng phải đã mất 5 năm trước rồi sao? Tiểu Nhã, cô không thấy thời gian quá trùng hợp sao? 5 năm trước, tin tức từ Hoàng Thành truyền đến chiến thần Định Quốc vong mạng. Vài tháng sau, Diệp Cô Trần xuất hiện tại Vân Thành. Hôm qua, hắn ta vừa mới ở hãng xe Super lấy một chiếc xe trị giá 5 tỷ. Hôm nay lại ra lệnh cho Long Lân bồi thường gấp 10 lần. Hiện nay, ngoại trừ chiến thần Định Quốc, còn ai có thể ra lệnh cho Long Lân chứ? Vậy nên, thật sự là hắn ta. Hôm sau, cùng ta đến Vân Thành một chuyến. Đồ phế vật, người có nghe thấy không? Còn không mau cút khỏi Lâm gia bọn ta. Uyển Nhi, em yên tâm, hôm nay bọn họ không thể nào đuổi tôi ra khỏi đây, trừ phi bọn họ không muốn thư mời hội nghị chiêu thương của tập đoàn Thiên Đỉnh. Tai tôi không nghe nhầm chứ? Tên phế vật này lại dám nói hắn có thể lấy được thư mời của tập đoàn Thiên Đỉnh. Ngươi có biết hiện tại thư mời của tập đoàn Thiên Đỉnh trên chợ đen được giao bán với giá bao nhiêu một tấm không? Chính là 1 tỷ một tấm đó. Cho dù tên phế vật nhà ngươi có Văn Thương Lan chống lưng, nhưng thư mời này há là thứ mà một tên nghèo kiết xác như ngươi có thể chạm vào. Không có sự cho phép của tứ đại gia tộc, e là ngươi không vào được hội trường đâu. Con gái ngoan của ta, con xem con tìm được loại người gì đây? Ngoài khoác lác ra còn biết làm gì nữa? Các người nói tôi khoác lác, vậy các người xem đây là gì? Diệp Cô Trần, mỗi lần ngươi lừa người đúng là chịu chơi thật đấy. Hôm qua là thuê diễn viên, hôm nay là thuê đạo cụ. Cái lương 3 cọc 3 đồng của ngươi chịu nổi cách tiêu xài hoang phí này sao? Hay cho một tên phế vật? Ta suýt chút nữa bị ngươi lừa rồi. Cô Trần, anh mau đi đi. Nếu bà nội nổi giận thì anh thật sự không đi được đâu. Vợ ngốc, tôi có thể lừa ai chứ tuyệt đối không lừa em.
Thật hay giả, tự các người xem đi. Ta xem ngươi còn giả vờ được đến bao giờ. Thư mời hội nghị chiêu thương. Bà nội, thư mời này là thật. Cái gì? Bà xem. Quả nhiên là thật. Uyển Nhi, nàng muốn ăn gì, ta lái xe đưa nàng đi ăn. Diệp Cô Trần, chàng rốt cuộc là ai? Ta là Diệp Cô Trần, là chồng của Lâm Uyển Nhi nàng. Ta không nói đùa với chàng. Chàng là ân nhân của Văn Thương Lan, cho nên Văn Thương Lan giúp chàng. Thế nhưng hôm qua, chàng lại lấy ra thẻ hắc kim của tập đoàn Chu Tước. Hơn nữa, chàng lại còn có võ công lợi hại như vậy. Diệp Cô Trần, chàng rốt cuộc còn bao nhiêu chuyện mà ta không biết. Uyển Nhi, đợi sau hội nghị chiêu thương của tập đoàn Thiên Đỉnh, ta sẽ nói cho nàng biết tất cả những gì nàng muốn biết. Tin tưởng ta được không? Chúc mừng Sở thành thủ lại có thể ở Vân Thành này tổ chức hội nghị chiêu thương cho tập đoàn Thiên Đỉnh. Thường thôi. Không biết thành thủ đại nhân hôm nay tìm chúng tôi tới đây là có chuyện gì muốn thương lượng? Quả thực có một việc muốn nhờ hai vị. Nhờ thì không dám, có chuyện gì cứ việc phân phó. Vương gia ta nhất định tận lực. Tốt, Cố gia bọn ta dù có sông pha lửa đạn cũng không chối từ. Được. Thật ra cũng không có gì to tát, chỉ là muốn mời hai vị cùng ta xử lý Văn Thương Lan một phen. Nếu thấy khó xử thì thôi vậy. Chỉ là đợi sau hội chiêu thương của tập đoàn Thiên Đỉnh này, toàn bộ Vân Thành này e rằng chỉ có Sở gia ta một mình độc tôn. Không khó xử. Vương gia ta nhất định nghe theo sự sai khiến của thành thủ đại nhân. Cố gia bọn ta cũng nghe theo sự sai khiến của thành thủ đại nhân. Chỉ là muốn nhờ thành thủ đại nhân ở đại hội chiêu thương của tập đoàn Thiên Đỉnh nói tốt vài câu với Huyền Vũ phó đô thống. Dễ thôi. Chỉ cần lật đổ được Văn Thương Lan, mấy anh em chúng ta cùng nhau chia chác tài sản của tập đoàn Vạn Hào. Uyển Nhi, nàng tới rồi. Uyển Nhi, chẳng lẽ nàng đang tìm tên phế vật Diệp Cô Trần đó sao? Cái hội nghị này không phải loại người như hắn có thể tới được. Cái hội nghị này quả thật đám ô hợp các ngươi ở Vân Thành có thể tham gia buổi hội nghị này, thật sự là vinh hạnh của các ngươi. Diệp Cô Trần, vậy theo ý ngươi là bọn ta đều không xứng, chỉ có ngươi là xứng? Đúng là ý đó. Nhưng mà trừ Uyển Nhi ra, ngươi chán sống. Sở thiếu, ngươi đừng giận mà. Nếu ngươi ở tập đoàn Thiên Đỉnh ở buổi chiêu thương lại đánh người, chính là chọc giận Huyền Vũ đại nhân. Diệp Cô Trần, đừng tưởng ngươi có Văn Thương Lan chống lưng là ghê gớm. Đợi lát nữa ngươi và con tiện nhân đó sẽ hòa khóc cho mà xem. Sớm biết vậy ta đã dặn dò Huyền Vũ không đem buổi chiêu thương này giao cho tập đoàn Sở thị các ngươi làm. Mất hứng. Ta phát hiện ngươi 2 ngày nay rất biết giả vờ đấy. Ngươi tên phế vật Diệp gia còn dám sai khiến Huyền Vũ đại nhân. Chỉ mấy câu ngươi nói ra cũng đủ chu di cửu tộc Diệp gia ngươi rồi. Thôi được rồi cô Trần, chàng đừng nói lung tung nữa. Nếu thật sự chuyện ầm ĩ lên, một khi không thể vãn hồi thì không hay đâu. Uyển Nhi, nàng yên tâm, lời ta nói ta tự chịu trách nhiệm. Không sao đâu, nếu không phải không có lệnh của ta, với Sở gia các ngươi thực lực hạng soang xĩnh này lại có thể ở Vân Thành nhỏ bé này thay tập đoàn Thiên Đỉnh tổ chức hội nghị sao? Thật là khẩu khí lớn. Thế mà ngay cả Sở gia đứng thứ nhất Vân Thành cũng không để vào mắt. Sở thiếu gia, người bớt giận. Ta nói họ Diệp kia bình thường lão tử ta cũng đủ ngông cuồng rồi, người vậy mà so với mấy người chúng ta còn ngông cuồng hơn. Ta nói cho người biết, ngông cuồng cũng cần phải có vốn đấy. Diệp Cô Trần này thật là không sợ mất mạng, dám một mình đối đầu với 4 đại gia tộc Vân Thành. Diệp Cô Trần, người hôm nay một lúc chọc giận 4 vị gia chủ của 4 đại gia tộc, ta xem ai có thể cứu ngươi. 4 đại gia tộc thì đã sao? Trong mắt ta, tất cả mọi người ở đây đều chẳng khác gì nhau, đều là rác rưởi. Cút ra ngoài. Cầm miệng.
Tên tiểu tử, ngươi cũng quá ngông cuồng rồi. Lúc nãy Cố lão ca vừa nói không sai, ngông cuồng cần phải có vốn đấy. Hoặc là có tiền, hoặc là có thế lực. Xin hỏi, ngươi có gì? Tên phế vật này thì có gì chứ? Ngoài cái quán nướng không đáng giá của hắn thì còn lại cái khỉ gì nữa đâu. Không, còn có cái da mặt dày, bom nguyên tử cũng không phá nổi của hắn. Diệp Cô Trần, ta biết lá bài tẩy của ngươi là Văn Thương Lan, nhưng ngươi sẽ không thật sự nghĩ rằng Văn Thương Lan sẽ vì tên phế vật như ngươi mà lên tiếng chứ? Đúng vậy, cho dù Văn Thương Lan có ngốc đến đâu cũng sẽ không vì một tên phế vật mà đối đầu với 4 đại gia tộc Vân Thành. Ngươi xem, nàng ta bây giờ còn chưa tới, là sợ bị ngươi kéo xuống nước đấy. Văn Thương Lan, ta Diệp Cô Trần chưa bao giờ dựa vào phụ nữ. Thôi được rồi, đừng nói nhảm với tên phế vật này nữa. Diệp Cô Trần, ta bây giờ cho ngươi 2 lựa chọn. Thứ nhất, ngươi bây giờ quỳ xuống cầu xin tha thứ cho ta. Thứ hai, ngươi cứ chờ mà bị đánh. Ngươi tự chọn đi. 2 lựa chọn này ta đều không thích. Thằng nhãi này có ý gì? Sao lại lên đài rồi? Ta đã hiểu, hắn là sợ chúng ta không thấy, muốn đứng nơi cao mà quỳ. Vốn tưởng buổi hội chiêu thương này sẽ rất nhàm chán, nhưng mà ta thấy đám hề nhảy nhót các ngươi, không ngờ lại có một kẻ thú vị khác thường. Ta có thể cho các ngươi một lựa chọn. Các ngươi ngậm miệng lại, đứng yên đó. Có lẽ ta có thể miễn trừ hình phạt cho các ngươi. Hắn lại dám ngồi vào chỗ của Huyền Vũ đại nhân. Nếu Huyền Vũ đại nhân biết được, chắc chắn sẽ giáng thiên phạt cho Vân Thành chúng ta. Bà ơi, bà nhìn tên điên đó kia, hắn không sợ mất mạng, nhưng Uyển Nhi lại tằng tựu với hắn. Bà nói xem, liệu có liên lụy đến Lâm gia chúng ta không? Diệp Cô Trần, tên trời đánh nhà ngươi, ngươi không sợ mất mạng thì đừng liên lụy đến Lâm gia bọn ta. Ta đếm đến 3, ngươi lập tức xuống cho ta. 3, không cần đếm nữa. Bà ơi, bà yên tâm, chỗ này vốn dĩ là chuẩn bị cho ta. Nể mặt, bà là bà của Uyển Nhi, ta không phạt bà. Về chỗ ngồi đi. Ngươi, Lâm Uyển Nhi, cháu còn chưa chia tay với tên điên này sao? Còn chờ gì nữa? Chẳng lẽ muốn chờ hắn liên lụy đến Lâm gia chúng ta sao? Diệp Cô Trần, huynh mau đứng dậy đi, đừng chọc bà giận. Uyển Nhi, muội đừng lo cho ta, đợi Huyền Vũ đến, ta sẽ nói hết mọi chuyện cho muội biết. Diệp Cô Trần, ta biết huynh quen biết Thẩm Tinh Nguyệt, quen biết Văn Thương Lan, ta thừa nhận huynh rất lợi hại. Nhưng bây giờ huynh chọc giận chính là Định Quốc Quân, Văn Thương Lan và Thẩm Tinh Nguyệt. Trước mặt bọn họ như kiến húc cây. Uyển Nhi, đến lúc đó sẽ không ai cứu được huynh đâu. Ta Diệp Cô Trần chưa từng dựa dẫm vào nữ nhân, tại sao ngay cả muội cũng không tin ta? Diệp Cô Trần, ta hỏi huynh lần cuối, huynh có đứng dậy hay không? Bọn họ không tin ta cũng được, tại sao ngay cả muội cũng không tin ta? Chúng ta ở bên nhau 3 năm rồi, ta không đáng để muội tin tưởng đến vậy sao? Lâm Uyển Nhi, đến bây giờ cháu vẫn chưa nhìn rõ cái thứ không biết điều này sao? Cháu định vì tên phế vật này mà đánh đổi tất cả của Lâm thị sao? Diệp Cô Trần, chúng ta chia tay đi. Diệp Cô Trần, ngươi giả bộ chưa đủ sao, còn giả mất cả vợ nữa. Sở thiếu, đợi khi Huyền Vũ đại nhân đến, xin ngài hãy nói giúp Lâm gia chúng tôi vài lời tốt đẹp. Lâm gia chúng tôi và Diệp Cô Trần hắn không có bất kỳ quan hệ nào. Cô yên tâm, chỉ cần cô chịu nịnh bợ tôi, đừng nói sẽ không liên lụy đến Lâm gia, tôi còn có thể hướng Huyền Vũ đại nhân xin cho Lâm gia các người vài dự án tốt. Diệp Cô Trần, huynh đừng trách ta. Ta không giống như huynh, thân cô thế cô, ta còn có cả Lâm gia phải lo lắng. Ta không thể vì huynh mà đem cả Lâm gia ra đánh cược. Diệp Cô Trần, ngươi bây giờ nên hiểu rồi chứ, đây chính là quyền thế ngập trời. Cho dù chỉ cần đứng trước mặt ngươi cũng đủ khiến ngươi nghẹt thở. Lâm Uyển Nhi, ta cho muội thêm một cơ hội cuối cùng. Chỉ cần muội rút lại quyết định vừa rồi, ta có thể coi như chuyện gì cũng chưa từng xảy ra. Diệp Cô Trần, xem như chúng ta từng bên nhau bao nhiêu năm qua, ta cũng khuyên huynh một câu, huynh tốt nhất nên rời đi ngay lập tức, có lẽ còn giữ được mạng sống. Nếu huynh vẫn cứ cố chấp chọc giận Huyền Vũ đại nhân thì không ai có thể cứu được huynh.
Lâm Uyển Nhi, buổi chiêu thương của tập đoàn Thiên Đình này vốn dĩ là chuẩn bị cho muội. Muội vốn có thể không khuất phục trước bất kỳ ai, khiến Lâm gia trở thành gia tộc đứng đầu Vân Thành. Tiếc là bây giờ tất cả đã kết thúc. Thôi được rồi, Diệp Cô Trần, ngươi tên phế vật này đừng có nói khoác nữa. Muội ta rời bỏ ngươi là quyết định đúng đắn nhất mà cô ấy từng làm trong đời. Diệp Cô Trần, bây giờ trong phòng đều là camera giám sát, ngươi đã là một cái xác rồi. Nếu ngươi chọn tự ngủm tạ tội thì còn giữ được toàn thây, nếu không sẽ phải chịu khổ hình lăng trì. Vậy thì cảm ơn ý tốt của Sở thiếu gia. Ta không cần. Không sao chứ, Sở thiếu gia. Ngươi thật sự quá độc ác. Sở thiếu gia đã đối xử với ngươi hết lòng, ngươi lại lấy oán báo ân. Hôm nay lão phu sẽ lấy ra ngươi, lấy gân ngươi ra để làm gương. Người đâu? Ta xem hôm nay ai dám động vào Diệp tiên sinh. Diệp tiên sinh, ngài cứ yên tâm, 3 vệ sĩ phía sau này đều là cao thủ hàng đầu, do ta tuyển chọn kỹ càng. Hôm nay, trừ khi hắn bước qua xác chúng ta, nếu không đừng hòng làm hại ngài dù chỉ một chút. Làm tốt lắm. Đợi Huyền Vũ đến, ta sẽ để hắn khen thưởng ngươi. Được làm việc cho Diệp tiên sinh, không cầu bất kỳ hồi báo nào. Văn Thương Lan, ngươi có phải đầu óc hỏng rồi không? Lại cùng với đứa con rơi Diệp ra này diễn trò. Văn Thương Lan, ta hỏi ngươi lần cuối, ngươi thật sự muốn bảo vệ tên phế vật này mà đối đầu với 4 đại gia tộc chúng ta? Đừng nói là 4 đại gia tộc Vân Thành, cho dù là toàn bộ các thế gia ở Vân Thành cộng lại cũng không bằng nửa phần kính trọng của ta dành cho Diệp tiên sinh. Văn Thương Lan, tập đoàn Vạn Hào của ngươi quả thực là tập đoàn tài chính lớn nhất Vân Thành, nhưng 4 đại gia tộc chúng ta nếu liên thủ với nhau, quyết tâm khai chiến với tập đoàn Vạn Hào, thử hỏi tập đoàn Vạn Hào nhà ngươi lại có mấy phần thắng? Văn Thương Lan, nếu ngươi muốn đàn ông thì cứ nói thẳng ra. Ở Vân Thành chúng ta, trai tài gái sắc nhiều vô kể, hà cớ gì ngươi phải vì tên phế vật này mà chôn vùi cả tiền đồ rộng mở của mình? Văn tổng, Thiên Kim Lâm gia Lâm Uyển Nhi đã bỏ tên phế vật này mà đi, ngươi hà tất phải khổ sở níu kéo? Đã nói biết thời thế mới là Trang Tuấn Kiệt. Nếu ngươi bằng lòng, ta có thể cho ngươi làm vợ lớn, Uyển Nhi làm vợ bé. Chỉ cần hai ta liên thủ, cả Vân Thành này chẳng phải là của chúng ta sao? Lâm Uyển Nhi, ngươi lại dám chia tay với Diệp tiên sinh? Đúng, tôi và hắn đã chia tay. Trước đây ta không tài nào hiểu nổi Diệp tiên sinh cao cao tại thượng, sao lại để mắt tới một tiểu thư Lâm gia tầm thường như ngươi? Bây giờ thì không cần nữa. Lâm Uyển Nhi chia tay với Diệp tiên sinh sẽ là quyết định khiến người hối hận nhất cuộc đời. Tôi Lâm Uyển Nhi làm việc gì cũng chưa từng hối hận. Hơn nữa, bây giờ tôi thấy những gì chị tôi nói đều đúng. Chia tay với Diệp cô Trần là quyết định đúng đắn nhất đời tôi. Thôi được rồi, Văn tổng, cho dù là tình nhân trong mắt Hóa Tây Thi thì ngươi cũng không cần phải ở đây làm khó em gái ta. Huống hồ bây giờ em gái ta đã chia tay với Diệp cô Trần, đây chính là thời cơ tốt để ngươi thăng chức đó. Ta khâm phục Diệp tiên sinh, nhưng tự biết mình không xứng, không dám vọng tưởng. Xem kia, đây chính là Văn tổng, người nắm giữ tập đoàn tài chính lớn nhất Vân Thành, đến cuối cùng vẫn không vượt qua được chữ tình. Dù sao cũng là phận nữ nhi, có thể hiểu được. Văn Thương Lan, tứ đại gia tộc bọn ta không phải chưa từng cho ngươi cơ hội, đáng tiếc là ngươi không biết trân trọng. Ta tuyên bố, từ giờ phút này trở đi, tứ đại gia tộc chính thức phong sát tập đoàn Vạn Hào, đồng thời cắt đứt tất cả giao dịch làm ăn với tập đoàn Vạn Hào. Lưu gia chúng ta cũng cắt đứt tất cả giao dịch làm ăn với tập đoàn Vạn Hào. Lâm thị chúng ta cũng cắt đứt giao dịch làm ăn với Vạn Hào. Chúng ta cũng cắt đứt giao dịch làm ăn với Vạn Hào. Thấy chưa, đây chính là hậu quả khi đắc tội với tứ đại gia tộc bọn ta. Nhưng cũng tốt, trên đường xuống Hoàng Tuyền, người có thể cùng tên phế vật này làm một đôi uyên ương, tiêu dao khoái hoạt, vui vẻ vô tư lự, coi như cũng toại nguyện tâm nguyện của ngươi. Ta Văn Thương Lan cùng với tiền đồ của tập đoàn Vạn Hào đều là do Định Quốc công ban tặng. Lũ Vân Thành tứ đại gia tộc còn con cũng dám diệt tập đoàn Vạn Hào của chúng ta hay sao? Hôm nay các ngươi dám cùng tập đoàn Vạn Hào chúng ta đối nghịch một phen những thế gia soàng xĩnh như các ngươi, chẳng lẽ không sợ bọn ta nổi giận đem toàn bộ các ngươi đi diệt môn sao? Đừng sợ cô ta, cha ta đang trên đường đi đón Huyền Vũ đại nhân. Đợi cha ta và Huyền Vũ đại nhân vừa đến,
chúng ta liền ngay trước mặt Huyền Vũ đại nhân tố cáo cô ta một phen, xem Văn Thương Lan này có thể chịu đựng nổi thiên uy của Định Quốc quân hay không. Văn Thương Lan, cô thật sự cho rằng mấy anh em chúng tôi là kẻ ngốc sao? Nếu không có cơ hội như hôm nay, chúng tôi làm sao có thể cùng cô xé rách mặt. Nhưng đã dám cùng cô xé rách mặt, vậy thì có nghĩa là chúng tôi có nắm chắc 10 phần. Văn tổng, sợ rồi chứ? Lão già này thèm thân thể cô đã lâu rồi. Nếu cô bằng lòng làm bà vợ thứ 13 của tôi sẽ nói với bọn họ có thể tha cho cô một mạng. Nếu cô bá bá đã có ý với Văn Thương Lan, vậy tôi đành lòng vứt bỏ, nhường lại cho cô bá bá. Văn Thương Lan, chỉ cần cô bằng lòng giao ra quyền khống chế tập đoàn Vạn Hào, tôi có thể xin Huyền Vũ đại nhân cầu tình. Cô thấy thế nào? Chán sống. Đừng sợ, ta vốn không muốn động thủ, nhưng các người miệng thối lại còn tai hư. Xem ra ta phải dạy dỗ các ngươi một chút mới được. Tiểu tử, ngươi ở đây giả làm kẻ có tiền thì cũng thôi, còn dám ở đây giả làm người biết võ công. Ngươi thật sự cho rằng ở nơi này hôm nay không có ai trị được ngươi sao? Diệp Cô Trần, lần này giả bộ là giả bộ hại mình rồi. Vị Vương bá bá này của tôi chính là kế tục cao nhân đắc đạo của Long Hổ Sơn. Bá bá một thân ngạnh khí công, danh chấn thiên hạ. Chỉ cần bá bá muốn, dùng một ngón tay út cũng có thể xử lý ngươi. Sở thiếu quá khen. Lão phu cũng đã tu luyện 10 mấy năm mệt mỏi, công lực này sớm đã không còn như xưa. Đợi lâu như vậy cũng mệt rồi. Tìm mấy người các ngươi hoạt động gân cốt một tí. Ngạnh khí công, thú vị. Chỉ bằng chúng ta tỉ thí một chút, xem thân thể ai cứng hơn. Ngươi muốn tỉ thí thế nào? Chúng ta mỗi người đánh đối phương 3 quyền. Các người thua, để tứ đại gia tộc quỳ xuống xin lỗi Văn Thương Lan. Diệp tiên sinh, ngài không cần phải vì tôi. Nếu chúng tôi thắng thì sao? Các ngươi không phải muốn đầu của ta sao? Nếu ta thua, ta sẽ tự tay đem đầu cho các ngươi, tặng cho các ngươi. Lão phu ta sống trên đời này bao nhiêu năm, lần đầu tiên gặp có người vội vàng đi nộp mạng như vậy. Được, lão phu thành toàn cho ngươi. Không quá 3 quyền, lão phu nhất định tiễn ngươi về Tây Thiên. Nếu ngươi tự tin như vậy, vậy ngươi tới trước đi, chưa có làm ta thất vọng. Tiểu tử, đây chính là tự ngươi tìm lấy. Tới đi. Sao có thể như vậy? Làm sao có thể? Diệp Cô Trần làm sao có thể không bị gì cả? Vương gia chủ nhiều năm không luyện, năng lực đã như người thường, nên không có khác biệt sao? Ngươi hiểu cái rắm, bọn họ những người tập võ này dùng đều là nội kinh. Hiện tại thấy Diệp Cô Trần không có việc gì, thực tế ngũ tạng lục phủ của hắn không biết đã bị thương bao nhiêu. Quả nhiên là Sở thiếu, vẫn là ngươi hiểu biết nhiều. Này, sao có thể như vậy? Không cảm nhận được hắn dùng nội lực ngăn cản? Lẽ nào hắn hoàn toàn dựa vào sức lực của cơ thể mà đỡ được? Vương gia chủ, sao lại kinh ngạc như vậy? Còn 2 quyền. Vương bá bá, không cần nương tay, nhanh chóng kết thúc sinh mệnh của tên phế vật này. Tiểu tử, vừa rồi chỉ là lão phu nhất thời sơ ý mà thôi. Lần này lão phu sẽ sử dụng 100% công lực. Người cứ chờ xuống Hoàng Tuyền đi. Mau tới đi, quyền vừa rồi của ngươi đánh ta xém ngủ gật. Hy vọng lần này đừng lại như gãi ngứa. Ngươi chán sống. Đây, chúng lão phu một quyền này, ngươi liền không còn khả năng sống sót. Ngươi rốt cuộc có nghiêm túc hay không? Quyền vừa rồi của ngươi cũng xứng nói kế tục Long Hổ Sơn sao? Sao có thể như vậy? Tên phế vật này sao có thể mạnh như vậy? Ngậm cái miệng thối của ngươi lại, ngươi không nói chuyện, không ai coi ngươi là câm. Sao có thể như vậy? Không thấy ngươi dùng nội lực ngăn cản, vì sao có thể đỡ được một quyền này của ta? Muốn học, ta dạy ngươi. Ta rốt cuộc đã biết Văn Thương Lan vì sao có thể đối với ngươi một lòng một dạ như vậy. Không cần so nữa, Diệp tiên sinh, ta nhận thua. Vương bá bá, y bá là gì vậy? Trận thứ 3 còn chưa đánh mà. Vương Thiên Hổ, ngươi anh minh một đời, vậy mà giờ ra rồi lại trở thành trò cười của toàn Vân Thành. Câm miệng, các ngươi hiểu cái gì? Diệp tiên sinh, ta Vương Thiên Hổ biết sai rồi. Ta Vương Thiên Hổ nguyện dâng lên sinh mệnh của chính mình. Còn xin Diệp tiên sinh có thể tha thứ cho những người khác trong Vương gia. Ngươi hãy đi thực hiện lời hứa vừa nãy. Còn về thỉnh cầu của ngươi, ta sẽ cân nhắc. Tạ ơn Diệp tiên sinh.
Văn Tổng, vừa rồi là ta hồ đồ. Xin Văn Tổng thứ lỗi. Lời hứa vừa rồi, các ngươi thua rồi. Lên đài, quỳ xuống nhận lỗi đi. Vương Thiên Hổ, ngươi tên phế vật không nên thân này. Muốn ta cùng ngươi quỳ cho Văn Thương Lan sao? Không đời nào, trừ phi để ta mất mạng. Vậy ngươi nộp mạng đi. Đồ điên, ngươi đồ phế vật, dám ở địa bàn của Định Quốc quân hại người. Đây là muốn cho Vân Thành ta chọc giận thiên uy của Định Quốc quân sao? Om sòm, nếu không ngậm miệng lại thì ta lấy mạng luôn cả ngươi. Vừa rồi Cố gia chủ đã phải trả giá cho khí phách của mình. Còn hai người các ngươi thì sao? Tôi quỳ, có chơi có chịu, không có gì to tát cả. Văn Tổng, chúng tôi sai rồi. Diệp đại nhân đại lượng, tha cho chúng tôi đi. Sở thiếu gia, ngươi không thể quỳ được. Uyển Nhi đang nhìn kìa, ngươi mà quỳ xuống thì địa vị của ngươi trong lòng Uyển Nhi sẽ sụp đổ mất. Ngậm cái miệng thối của ngươi lại. Ngươi không cho lão tử quỳ là muốn lão tử đi đời sao? Huyền Vũ đại nhân đến, còn không mau tới quỳ lại. Vương gia chủ, ngươi mà đi thì lời hứa vừa rồi sẽ bị hủy bỏ. Ngươi hãy nghĩ cho kỹ. Đại bá, cuối cùng cũng đợi được đại bá và Huyền Vũ đại nhân đến. Huyền Vũ đại nhân, ngài nhất định phải làm chủ cho chúng tôi. Tên điên này, hắn ta muốn liên thủ tập đoàn Vạn Hào hãm hại 4 đại gia tộc chúng tôi. Cô bá không thể mất oan uổng được. Kính xin Huyền Vũ đại nhân làm chủ cho toàn thành chúng tôi. Lũ thế gia đại tộc các ngươi tự xưng là thượng lưu xã hội, nhưng những việc các ngươi làm chẳng khác gì lũ chó hoang, vẫy đuôi xin ăn. Tên điên nhà ngươi biết cái gì? Huyền Vũ đại nhân đến rồi. Lần này thì ngươi cứ đợi mà xuống mồ. Diệp Cô Trần, ta thấy ngươi cũng chỉ có thể hung hăng được một lúc thôi. Chờ lát nữa khi ngươi và Văn Thương Lan bị diễu phố, ta sẽ mang theo rau và trứng thối đến xem hai người các ngươi. Tiểu tử, quay đầu lại, báo danh tính. Ta Huyền Vũ không lấy mạng kẻ vô danh. Giỏi lắm, Huyền Vũ, mấy năm không gặp, tên tiểu tử ngươi lại không nhận ra ta rồi. Đại nhân, vẫn chưa toi mạng. Huyền Vũ đại nhân, tên tiểu tử này là một tên điên, để ta dạy dỗ hắn cho ngài. Diệp Cô Trần, ta biết ngươi chưa từng thấy qua việc đời, vậy ta sẽ giới thiệu cho ngươi rõ. Vị này chính là phó đô thống của Định Quốc quân. Huyền Vũ đại nhân là người chỉ đứng sau vị Long Lân thống soái cao cao tại thượng kia, là tổng chỉ huy tối cao của toàn bộ Định Quốc quân. Ta khuyên ngươi vẫn nên mau chóng quỳ xuống cầu xin tha thứ để Huyền Vũ đại nhân cho ngươi được toàn thây. Nếu ta không quỳ thì sao? Diệp Cô Trần, ngươi đến lúc này rồi mà còn giả vờ. Ngươi mà không quỳ thì Huyền Vũ đại nhân sẽ phế chân ngươi, khiến ngươi cả đời này chỉ có thể quỳ trên mặt đất. Là như vậy sao? Diệp Cô Trần, ngươi dám ra tay trước mặt Huyền Vũ đại nhân, ta sẽ khiến ngươi sống cũng không được, mất cũng không xong. Xem ra vẫn chưa đủ. Diệp Cô Trần, ta không lấy mạng ngươi, thề không làm người. Vẫn còn nói chuyện được, xem ra hình phạt vẫn chưa đủ sao? Tên điên này, cú đá này mà giáng xuống, sợ là Sở gia tuyệt hậu mất. Muội muội, hạnh phúc của muội sẽ tiêu tan đấy. Sở thành thủ, ngài mau khuyên Huyền Vũ đại nhân ra tay đi. Sở thiếu gia này sắp bị hắn ta xử lý rồi. Huyền Vũ đại nhân, cầu xin ngài mau chóng ra tay, ngăn tên phế vật này lại. Không vội, ta muốn xem thử tên điên này còn có thể giở trò gì nữa. Sở Thiên, bây giờ chỉ cần ngươi cầu xin ta, ta có thể dừng tay, không lấy mạng của ngươi. Muốn ta cầu xin ngươi đời sau đi. Diệp Cô Trần, có gan thì ngươi trước mặt Huyền Vũ đại nhân lấy mạng ta đi. Có cốt khí, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Diệp Cô Trần, Cô Trần, huynh mau thả Sở thiếu gia ra. Lâm Uyển Nhi, đây là điều hắn ta một mực cầu xin, ta chỉ đang thành toàn cho hắn ta thôi. Hơn nữa, muội với ta là quan hệ gì? Tại sao ta phải nghe lời muội? Diệp Cô Trần, huynh có biết Sở Thiên hắn là người thừa kế của Vân Thành Sở gia không? Huynh có biết hậu quả của việc xử Sở thiếu gia không? Đến lúc đó, Định Quốc quân, Sở gia đều sẽ không bỏ qua cho huynh. Cho dù võ công huynh có cao cường đến đâu, huynh có thể một mình địch vạn người sao? Cho dù huynh may mắn trốn ra nước ngoài,
lệnh truy nã của Định Quốc Quân cũng nhất định sẽ truy đuổi huynh đến tận cùng trời đất. Lâm Uyển Nhi, muội hãy nhận thức rõ hiện thực đi. Ta có thể đem tên phế vật Sở Thiên này dẫm dưới chân, ta cũng có thể gánh chịu hậu quả về sau. Địa vị cao quý mà muội sùng bái trong mắt ta cũng chỉ là bụi bặm dưới chân ta mà thôi. Sở Thiên, ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Ta đếm 3 tiếng, chỉ cần ngươi cầu xin ta, ta sẽ thả ngươi. 3, 2, 1. Diệp Gia Gia, cháu sai rồi. Cháu ngoan, biết sai là tốt rồi. Yên tâm đi, hôm nay sẽ không có ai lấy mạng ngươi. Đại bá, ta. Thiên Nhi. Diệp Cô Trần, ta Sở Hùng lấy tính mạng 216 người Sở gia của ta ra thề, cho dù Sở gia chỉ còn một người, cũng tuyệt đối sẽ cùng Diệp Cô Trần ngươi chiến đấu đến cùng, không vắt kiệt đến giọt máu cuối cùng, giọt tủy cuối cùng của ngươi. Sở gia ta thế không bỏ qua. Sở gia ta nguyện dâng lên tất cả, kính xin Huyền Vũ đại nhân chủ trì công đạo cho Sở gia ta. Huyền Vũ đại nhân, ngài có ý gì? Huyền Vũ đại nhân, ta đã hiểu, ngài trách tội chúng tôi sao? Vậy mà để tên tiểu tử này gây náo loạn long trời lở đất, chúng tôi thật sự đã tận lực rồi. Huyền Vũ đại nhân, xin ngài bớt giận, chỉ cần ngài giúp chúng tôi trừng trị tên phế vật đó, chúng tôi tứ đại gia tộc Vân Thành nguyện dâng lên tất cả, xin ngài bớt giận. Huyền Vũ đại nhân, tên phế vật này lại có Văn Thương Lan chống lưng cho hắn, mà Văn Thương Lan lại được Định Quốc Quân chống lưng, chúng tôi cũng thật sự bất đắc dĩ. Sở Thành Thủ, người đang nói Định Quốc Quân bọn tài thế hiếp người sao? Cái này không dám. Huyền Vũ đại nhân cuối cùng cũng ra tay rồi. Tên Diệp Cô Trần này e là không sống nổi 3 giây. Huyền Vũ, đã lâu không gặp. Đồ phế vật, gặp Huyền Vũ đại nhân còn không mau quỳ xuống. Huyền Vũ bái kiến Diệp tiên sinh. Huyền Vũ đại nhân, ngài đây là có ý gì? Cầm miệng. Uyển Nhi, đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Hôm nay Diệp tiên sinh không chu di cửu tộc đã là khai ân trời biển rồi, vậy mà các ngươi đều không biết điều. Khiêu chiến giới hạn của Diệp tiên sinh, Vân Thành các ngươi thật sự muốn bị diệt thành sao? Huyền Vũ này mấy năm không gặp, lời lẽ cũng trơn tru ra phết. Đứng dậy đi, đâu có nhiều chuyện như vậy. Tội thần Huyền Vũ đến muộn, khiến Diệp tiên sinh phải chịu nhục, xin Diệp tiên sinh trách phạt tội thần Huyền Vũ. Tạ ơn Diệp tiên sinh tha mạng. Diệp tiên sinh, những người này nên xử lý thế nào? Có gì mà phải do dự, chỉ là một đám thứ dân thôi, lấy mạng hết là được. Diệp Cô Trần, mấy ngày không gặp, thấy huynh lại đẹp trai hơn rồi. Này, ngươi là cái thá gì? Ở đây chính là nơi tụ hội những thế gia có thực lực nhất toàn Vân Thành, còn tiện nhân như ngươi vậy mà dám mắng bọn ta là thứ dân. Vị này là thiên kim của Thẩm gia, một trong 3 gia tộc đứng đầu thượng kinh, chủ tịch tập đoàn Chu Tước Thẩm Tinh Nguyệt đại nhân. Gọi ngươi một tiếng thứ dân là đã coi trọng ngươi rồi, còn dám nói bậy, ta sẽ lấy lưỡi ngươi. Cô ấy chính là Thẩm Tinh Nguyệt. Ngươi đang nghi ngờ Thẩm tổng nhà chúng ta sao? Tôi không dám. Nếu không phải Diệp tiên sinh ở đây, các ngươi lũ thứ dân này có thể gặp được tiểu thư nhà ta sao? Nếu còn có ai không hiểu đạo lý, nhìn sắc mặt mà nói chuyện, ta không ngại để hắn đầu thai, học làm người lại từ đầu. Xin lỗi, hiếm khi đến mấy cái trốn khỉ ho có gáy này, vẫn chưa học được cách hòa nhập. Không sao, lần này muội đến đây làm gì? Ta nhớ ta đã trả tiền cho muội rồi. Chỉ 5 tỷ thôi mà. Huynh nghĩ ta lại nhỏ nhen như vậy sao? Vậy muội đến đây là? Thẩm Tinh Nguyệt, Thẩm gia thượng kinh, cầu xin Diệp tiên sinh cưới ta làm vợ. Muội, tên khốn Diệp Cô Trần này khi nào thì dây dưa với Thẩm Tinh Nguyệt vậy? Diệp Cô Trần này thật là ngông cuồng, hóa ra không chỉ có tập đoàn Vạn Hào chống lưng, mà còn leo lên được Thẩm gia thượng kinh. Hóa ra Huyền Vũ này là kiêng nể Thẩm gia thượng kinh sao? Thẩm Tinh Nguyệt, muội đang ép hôn ta sao? Tinh Nguyệt không dám, chỉ cầu xin Diệp tiên sinh tha thứ cho sự ngu muội trước đây của Tinh Nguyệt.
Trời đất ơi, những thứ này chỉ cần chọn đại một cái thôi, cũng không phải là thứ mà tứ đại gia tộc Vân Thành có thể sánh bằng. Thẩm gia Thượng Kinh quả nhiên thực lực hùng hậu. Đây là chìa khóa biệt thự Ngự Long Nhất Hào ở Thượng Kinh, trị giá 100 tỷ. Đây là thẻ VIP ngân hàng Thượng Kinh của Thẩm gia ta, hạn mức lên đến 300 tỷ. Đây là giấy chuyển nhượng, thỏa thuận chuyển nhượng 50% cổ phần tập đoàn Chu Tước của ta, trị giá 800 tỷ. Diệp tiên sinh, ngài có thể tha thứ cho ta không? Diệp tiên sinh, chỉ cần ngài tha thứ cho ta, ngoài số sính lễ bồi thường trị giá vạn tỷ này, ngài còn có thể có được mỹ nhân đệ nhất Thượng Kinh là ta, phục vụ trên giường. Ta tin ngài sẽ không từ chối đâu nhỉ? Cảm ơn ý tốt của Thẩm tiểu thư, ta Diệp cô Trần chưa đến mức phải bán thân cầu sống. Huyền Vũ, ta hơi mệt rồi, chuyện ở đây ngươi xử lý trước đi. Vâng. Diệp cô Trần, chờ ta với. Được rồi, ta tuyên bố hội nghị chiêu thương của tập đoàn Thiên Đỉnh hủy bỏ. Các người sau này tự lo liệu lấy. Diệp cô Trần, đợi ta với. Diệp cô Trần, phải làm sao huynh mới đồng ý khôi phục hôn ước với ta? Chỉ cần huynh nói, ta nhất định sẽ làm được. Ta Diệp cô Trần lấy vợ không xem trọng điều gì khác, chỉ xem trọng tâm ý của nàng ấy dành cho ta. Bất kể là tài lực hay quyền lực, ta đều có thể cho nàng ấy. Vì vậy, Thẩm tiểu thư, chúng ta không hợp nhau. Diệp cô Trần, ngươi đừng quá đáng. Diệp cô Trần, cho dù ngươi từng là chiến thần Định Quốc, là Định Quốc công, là thống soái Định Quốc quân, thì đã sao? Ngươi bây giờ chỉ là một tên thường dân. Tiểu thư nhà ta bằng lòng hạ giá lấy ngươi, ngươi nên thắp hương cảm tạ đi. Chiếm được của hơi mà còn lên mặt, câm miệng. Trong mắt ngươi, ta là một người tầm thường vô vị, cho nên người ngươi nên khuyên không phải là ta, mà là tiểu thư nhà ngươi. Cho dù Diệp tiên sinh chỉ là một thường dân áo vải, chỉ cần huynh ấy muốn, liền có thể nắm lại Định Quốc quân, trở thành nhân vật vạn người kính ngưỡng. Há có thể để ngươi ở đây làm càn? Còn không mau xin lỗi Diệp tiên sinh. Xin lỗi. Hôm nay thật sự mệt mỏi, Thẩm Tinh Nguyệt, ta muốn nghỉ ngơi cho khỏe. Muội đừng đến làm phiền ta nữa. Được. Vậy ta không quấy rầy huynh nữa. Nhưng mà ta sẽ không từ bỏ việc theo đuổi huynh. Được lắm. Uyển Nhi, ngươi thấy ta nói đúng không? Diệp cô Trần này đã sớm tàng tựu với đại tiểu thư Thẩm gia rồi. Khó trách tại hội chiêu thương đó, hắn cố ý chọc giận ngươi, chính là muốn ép ngươi chia tay với hắn, để hắn có thể ở bên đại tiểu thư Thẩm gia. Diệp cô Trần, những gì tỷ tỷ tôi nói là thật sao? Chúng ta đã chia tay rồi. Thật hay giả, có quan trọng không? Tôi thật sự mù mắt mới để ý đến anh. Lâm Uyển Nhi, Diệp cô Trần bây giờ là người đàn ông của ta, cô tốt nhất nên tôn trọng chàng một chút. Ngươi dám đánh người, ta không tin thiên hạ này không có vương pháp, dám sổ bậy nữa, đánh cả ngươi luôn. Lâm Uyển Nhi, ban đầu ta còn đang nghĩ nên làm thế nào để khuyên ngươi rời khỏi cô Trần, nhưng người nữ nhân ngu ngốc này lại chủ động đề nghị chia tay trước, cũng coi như giúp ta bớt được không ít phiền phức. Bất quá, để đề phòng ngươi còn vấn vương với cô Trần nhà ta, ta vẫn quyết định bồi thường cho ngươi 5 tỷ, coi như là đền bù cho ngươi những năm qua đã chăm sóc cô Trần nhà ta. Muội muội ngốc nghếch của ta, ngươi không cần thì ta cần. Từ nay về sau, ta không muốn ngươi và cô Trần có bất kỳ liên hệ nào nữa. Nếu để ta phát hiện, ta Thẩm Tinh Nguyệt xin thề, nhất định sẽ dùng toàn lực tập đoàn Chu Tước phong sát cả nhà ngươi. Chúng ta đi thôi. Ta còn tưởng huynh chia tay với Lâm Uyển Nhi sẽ không đau lòng, không ngờ chiến thần cao cao tại thượng cũng không thoát khỏi trữ tình. Hoặc là uống rượu, hoặc là im miệng. Được, ta uống với huynh.
Cô Trần. Nếu muội cứ im lặng thế này, hình như cũng không đến nỗi phiền phức lắm. Huyền Vũ, sáng mai đến Diệp ra tìm ta. Vâng. Thần y, thế nào rồi? Sở thành chủ cứ yên tâm. Sở thiếu gia không bị thương gì nghiêm trọng, nghỉ ngơi 2 ngày sẽ khỏi. Tốt quá. Chỉ là thần y cứ nói đừng ngại. Chỉ là e rằng sở thiếu gia sau này sẽ không thể nào khôi phục quý thế nữa. Không thể làm chuyện phòng the được. Cái gì? Cầu xin thần y nghĩ cách cứu giúp. Sở ra chúng tôi không thể tuyệt hậu. Lão phu đã tận lực rồi, mong sở thành chủ nghĩ cách khác. Thịnh thần y. Đại bá, hắn Diệp Cô Trần đã tuyệt đường con cháu sở ra chúng ta rồi. Bá nhất định phải vì con, vì sở ra báo thù. Đại bá cũng muốn lắm, nhưng Diệp Cô Trần này trước có Văn Thương Lan, sau có Định Quốc Quân chống lưng cho hắn. Ta đây thực sự bó tay rồi. Con không quan tâm. Sở Thiên con và Diệp Cô Trần hắn đời này không xong với nhau đâu. Việc đã đến nước này, cũng chỉ có hoàng thất ở Thượng Kinh mới có thể chống lưng cho sở ra chúng ta. Ba. Alo, ba. Tinh Nguyệt, về nhà một chuyến. Ba có việc tìm con. Thống soái đại nhân, ngài tìm tôi có việc gì? Đứng dậy đi. Hợp đồng hội nghị chiêu thương thiên đỉnh hôm qua vẫn là đưa cho Lâm Uyển Nhi đi, coi như là bồi thường những năm qua của ta dành cho nàng. Vâng. Còn nữa, chuyện 5 năm trước ta bị ám sát trong cung, có thể bắt tay vào điều tra rồi. Thống soái đại nhân, ngài có manh mối gì không? Chiêu cáo thiên hạ, Định Quốc công Diệp Cô Trần trên đường xuất cung không may gặp thích khách, mất mạng. Đi điều tra, công công ban chiếu thư sắc phong cho ta lúc đó. Lưu Hỷ, ta muốn đích thân thẩm vấn. Vâng. Bà nội. Sao vậy? Sao lại hốt hoảng vậy? Bà nội Uyển Nhi, hai người còn chưa biết sao? Tập đoàn Thiên Đỉnh này cuối cùng đã đưa hợp đồng hợp tác cho Lâm gia chúng ta rồi. Con nói gì cơ? Bà nội, con nói là Lâm gia chúng ta sắp trở thành gia tộc đứng đầu Vân Thành rồi. Thật là tốt quá. Trời phù hộ. Nhưng mà chị, sao chúng ta lại có được hợp đồng của tập đoàn Thiên Đỉnh? Chuyện này có phải có gì đó? Em gái ngốc của tôi, em nghĩ nhiều làm gì? Chiều nay chính là lễ bàn giao của tập đoàn Thiên Đỉnh, em đi cùng chị là được rồi. Diệp Cô Trần, sao chỗ nào cũng có người vậy? Tên phế vật nhà ngươi thật là thích xen vào chuyện của người khác. Chẳng lẽ ngươi nghe nói Lâm gia bọn ta đã có được hợp đồng hợp tác chiêu thương của tập đoàn Thiên Đỉnh nên mới đến đây để gặp Uyển Nhi một chút sao? Diệp Cô Trần, huynh dẹp cái ảo tưởng hão huyền này đi, ta sẽ không quay lại với huynh đâu. Hơn nữa, huynh không phải đang ở cùng với Thẩm Tinh Nguyệt sao? Sao huynh lại ở đây một mình? Đương nhiên là tối qua bị tiểu thư Thẩm gia chơi chán rồi vứt bỏ thôi. Thẩm tiểu thư ưu tú như vậy, chắc chắn không thiếu đàn ông. Chọn hắn là vì ăn sơn hào hải vị nhiều quá, muốn đổi món rau dại trên núi cho đỡ ngán đây mà. Ta vốn không muốn đến, nhưng mà Huyền Vũ nhờ ta chút việc, Long Lân lại đang huấn luyện Định Quốc Quân, nếu không thì ta mới không muốn gặp hai cái thứ chán phèo này. Đồ điên, Lâm gia bọn ta sắp sửa bay lên trời rồi.
Ngươi dám nói chuyện với ta như vậy, xem ta có đánh ngươi không? Ngươi dám đánh ta? Đánh ngươi còn nhẹ đấy. Vốn dĩ ta không muốn làm khó Lâm gia các người, bây giờ xem ra có trò hay để xem rồi. Đồ điên này, ngươi cứ đợi đấy. Đợi Lâm gia ta có được hợp đồng chiêu thương của tập đoàn Thiên Đỉnh, việc đầu tiên ta làm chính là phế bỏ ngươi. Mau nhìn kìa, Văn Thương Lan của tập đoàn Vạn Hào đến rồi. Văn tổng, hôm nay cô đại diện tập đoàn Thiên Đỉnh đến tổ chức lễ ký kết cho chúng tôi sao? Tôi không xứng. Người có thể ngồi vào vị trí đó chỉ có vị đại nhân kia thôi. Đại diện tập đoàn Thiên Đỉnh đã đến. Chuyện này không thể nào. Diệp Cô Trần, huynh là đại diện của tập đoàn Thiên Đỉnh sao? Sao có thể là tên phế vật này được? Chắc chắn là nhân viên bên ngoài nhận nhầm người rồi gọi nhầm. Bây giờ bắt đầu lễ bàn giao dự án chiêu thương của tập đoàn Thiên Đỉnh. Lâm gia còn không mau phái người lên đây tiến hành bàn giao. Diệp Cô Trần, không ngờ cậu lại là đại diện của tập đoàn Thiên Đỉnh. Đợi lát nữa nghi thức kết thúc, tôi và Uyển Nhi sẽ mời cậu một bữa thịnh soạn. Diệp Cô Trần, cậu có ý gì? Cô Trần, cậu có ý gì đây? Mau đưa cho tôi bản hợp đồng này. Tôi không muốn đưa cho cô. Tại sao? Không phải đã nói sẽ cho Lâm gia chúng tôi sao? Vì tôi sợ đưa hợp đồng cho cô rồi cô sẽ trở mặt phế bỏ tôi. Lâm Uyển Nhi, cô lại đây. Uyển Nhi, em mau lên đây. Diệp tiên sinh gọi em kìa. Lâm Uyển Nhi của Lâm gia, cảm tạ Diệp tiên sinh. Cô muốn bản hợp đồng này. Được, cô quỳ xuống cho tôi sẽ đưa hợp đồng này cho cô. Diệp Cô Trần, cậu đừng có được voi đòi tiên. Hợp đồng này là Huyền Vũ đại nhân cho chúng tôi, cậu đừng có tư thủ cá nhân ở đây. Diệp Cô Trần, tôi biết tôi và anh chia tay, anh ghi hận Lâm gia chúng tôi, nhưng nếu anh cứ nhất quyết làm nhục tôi như vậy, hợp đồng này không cần cũng được. Lâm Uyển Nhi, đây là quyết định của cô sao? Diệp Cô Trần, tên điên như cậu rốt cuộc muốn nói gì? Lâm Uyển Nhi, cô vì quyền thế và vinh hoa không tiếc hy sinh tình cảm của hai chúng ta. Tôi vốn tưởng rằng cô đứng trước quyền thế không sợ từ bỏ tất cả, bây giờ xem ra là tôi nhìn lầm rồi. Được, tôi quỳ. Muội muội ngốc của tôi, muội không cần quỳ. Tên phế vật giả tạo này, tôi không tin nếu lễ chiêu thương không thể tổ chức được, Định Quốc quân sẽ không giáng thiên phạt lên hắn. Diệp Cô Trần, huynh chẳng phải muốn ta mất hết tôn nghiêm sao? Được, ta thành toàn cho huynh, nhưng huynh hãy nhớ kỹ, kẻ tự cao tự đại như huynh sẽ vĩnh viễn không thể hiểu được, cũng không thể thấu hiểu. Đây chính là lý do huynh sống vô vị, sống lầy lắt trên cõi đời này. Lâm Uyển Nhi, hợp đồng này cho muội. Những năm qua ta Diệp Cô Trần nợ muội, xem như xóa bỏ hết hợp đồng hợp tác. Ngươi giả vờ cái gì? Nói như thể là ngươi cho Uyển Nhi vậy. Lâm Uyển Nhi, ngươi từ bỏ tất cả tôn nghiêm, hy sinh tất cả tình cảm, đổi lại được chỉ là một bản hợp đồng nhỏ bé mà thôi. Sẽ có một ngày ngươi hiểu ngươi đã đánh mất điều gì. Thống soái đại nhân, công công Lưu Hỷ, người từng sắc phong cho ngài đã tìm được. Tốt, biết rồi. Tôi đã đưa tiền cho các người rồi, tại sao các người còn đánh tôi? Tại sao? Nếu không phải vì ngươi có thể cho anh em chúng ta tiền tiêu, ta đã xử lý ngươi rồi. Yêu nghiệt bán nam bán nữ. Các ngươi làm gì? Muốn làm gì? Làm gì?
Đây là thứ anh em chúng ta đặc biệt chuẩn bị cho ngươi. Uống đi. Nghe rõ đây, ngày mai phải đi, đòi tiền cho ta. Thiếu 1.000 đồng. Sẽ đưa ngươi đến Miến Điện, lấy ra ngươi. Lão tử sẽ đạp nát ngươi. Thưa tiên sinh, chào quý cô, quý ông. Cho chút tiền đi. Chào ngài. Cảm ơn. Lưu công công, định đi đâu vậy? Huyền Vũ đại nhân, ta đã xa cơ lỡ vận đến thế này. Còn ngươi đã là phó đô thống của Định Quốc quân. Hãy tha cho ta. Ta thính thật đấy Lưu công công. Lập tức nhận ra giọng của Huyền Vũ. Ngươi có nhận ra giọng của ta không? Cái này không thể nào. Ta không mất mạng. Ngươi rất bất ngờ phải không? Tội thần Lưu Hỷ bái kiến Định Quốc công. Kính xin quốc công chỉ lấy mạng lão thân ta thôi, chớ động đến cả tộc ta. Nói cho ta biết, năm xưa rốt cuộc là ai phái người ám sát ta? Ta không thể nói, không thể nói. Bất kể chủ nhân của ngươi là ai, ngươi hết lòng trung thành với hắn, đến cuối cùng lại rơi vào kết cục như thế này. Nếu ngươi nói cho ta biết sự thật, ta có thể bảo vệ tộc nhân của ngươi đời đời bình an. Là đương kim thánh nhân, nhị hoàng tử được sủng ái nhất, Hiên Diệp. Chính là hắn. Cha gọi con về gấp như vậy. Nhị hoàng tử, lâu rồi không gặp. Tinh Nguyệt. Nhị hoàng tử ngày thường công vụ bận rộn, hôm nay sao lại rảnh rỗi đến phủ Thẩm gia vậy? Nghe muội nói vậy, hình như là không hoan nghênh ta. Tinh Nguyệt nào dám. Thôi được rồi, Tinh Nguyệt, con lại đây ngồi. Tinh Nguyệt, con xem cái này, có ý kiến gì cứ nói với cha. Con gái, ý con thế nào? Nhị hoàng tử, thứ cho Tinh Nguyệt không thể đáp ứng. Nhị hoàng tử, tiểu nữ tuổi còn nhỏ, nó không hiểu chuyện. Kính xin ngài đừng nổi giận. Nói như vậy, Thẩm tiểu thư là không vừa mắt ta rồi. Thẩm gia các ngươi thật to gan. Thẩm gia không dám. Nhị hoàng tử, Tinh Nguyệt tự biết thân phận thường dân không xứng với ngài, cho nên mới đưa ra lời từ hôn. Kính xin ngài đừng nổi giận. Ta chỉ đùa với các người thôi, đừng sợ. Nhị hoàng tử tuổi còn trẻ, lại sáng suốt thông đạt như vậy, lão phu kính phục. Cảm tạ nhị hoàng tử, tha thứ cho sự vô lễ của Tinh Nguyệt. Không sao, cũng không phải xã hội phong kiến, hôn nhân đều là chuyện người tình ta nguyện. Huống chi ta còn là thành viên hoàng tộc, càng nên lấy mình làm gương. Thẩm gia chủ và Tinh Nguyệt tiểu thư không cần lo lắng. Vậy sự việc đã đến nước này, ta xin phép cáo từ trước. Chúng ta ngày khác gặp lại. Đúng rồi, 2 ngày nữa là thọ thần của ta, không biết Thẩm tiểu thư có bằng lòng tham dự không? Cảm tạ nhị hoàng tử đã mời. Đến lúc đó Tinh Nguyệt nhất định sẽ mang theo lễ vật đến đúng hẹn. Vậy ta sẽ đợi Thẩm tiểu thư. Con gái, vừa rồi con quá đường đột. Cho dù con không muốn gả cho nhị hoàng tử, cũng không thể từ chối hắn trước mặt như vậy. Cha, nếu con không nói rõ, với tính cách của nhị hoàng tử, chuyện này e là sau này càng khó xử lý. Hơn nữa, con đã có người trong lòng rồi. Con quyết định không lấy ai khác ngoài chàng. Là chàng trai nhà nào may mắn thế nhỉ, có thể khiến con gái kén cá chọn canh của cha rung động? Hẳn là trời cao phù hộ. Cha biết con bận rộn với sự nghiệp, nên cha cũng không dám nhắc đến. Giờ con đã có người trong lòng, cha cũng yên tâm rồi. Con mau chóng nắm bắt đi, cha còn đang mong có cháu bế bồng. Cha không tò mò hắn là ai sao? Tò mò gì chứ?
có thể lọt vào mắt xanh con gái cha, chắc chỉ có tinh quân trên trời. Cha tin tưởng vào ánh mắt của con. Trong lòng con, dù là tinh quân trên trời, cũng không sánh bằng chàng. Con nói như vậy, cha lại tò mò hắn là ai rồi đấy. Cha quen hắn đấy. Là Diệp Cô Trần. Con nói gì? Lão nô cũng đã nói ra sự thật. E rằng tính mạng chẳng còn được bao lâu. Kính xin quốc công bảo vệ cho cả nhà họ Lưu của tôi. Yên tâm đi, có ta ở đây, ngươi sẽ không sao. Tình hình chi tiết đợi về Diệp gia lão trạch rồi nói. Này, thả lão già đó ra, ta đến 3 tiếng. Nếu ngươi còn không thả lão già mắt mù đó ra, thì ta sẽ tiến các ngươi xuống địa ngục, hiểu không? Chuyện hôm nay ta không muốn để lộ ra ngoài. Vâng. Tụi nó xem như đàn gảy tai trâu sao? Năm đó, ngài một mình ngăn cản 8 nước xâm lược Hoa Hạ. Trong nước tuy một mảnh thái bình, nhưng 8 nước vẫn nhăm nhe Hoa Hạ ta. Sứ giả Nhật Bản Đông Điều Ưng Tật không tiếc đánh đổi 10 năm hòa bình, muốn yêu cầu đại hoàng tử Hiên Đức và nhị hoàng tử Hiên Diệp trừ khử ngươi. Thế nhưng nhị hoàng tử Hiên Diệp lại nóng vội lập công, lén lút ký kết hiệp ước với chúng. Đại hoàng tử Hiên Đức không muốn ký kết hiệp ước với Nhật Bản và đã đuổi bọn chúng ra khỏi hoàng cung. Những người còn sống biết chuyện này, ngoài người hoàng tộc, e rằng chỉ còn lão nô. Định quốc công, sự việc đã đến nước này, ngài định quyết định thế nào? Thật quá đáng. Nhị hoàng tử vì tiền đồ của mình không tiếc ám sát thống soái đại nhân. Điều này đối với thống soái đại nhân, đối với Định quốc quân, đối với vạn dân Hoa Hạ là sự phản bội trắng trợn. Thống soái đại nhân, ngài ra lệnh một tiếng, tôi sẽ lập tức xông vào hoàng thành, bắt tên phản tặc Hiên Diệp đến hỏi tội. Huyền Vũ nguyện cùng đi, nhất định sẽ bắt tên phản tặc này đến gặp ngài. Đứng dậy đi. Định quốc công, ngài có từng nghĩ tới nhị hoàng tử như vậy? Hoàng thất sao có thể không biết? Lưu Hỷ, ngươi có ý gì? Ngươi Định quốc công, Diệp Cô Trần, một mình ngươi ngăn cản 8 nước xâm lược Hoa Hạ. Nhìn khắp cả Hoa Hạ, còn ai có thể làm được? Ngươi được vạn dân kính ngưỡng, ngươi khiến hoàng thất phải nghĩ thế nào? Muốn trách thì trách ngươi công cao lấn chủ. Hoàng thất sớm muộn gì cũng sẽ trừ khử ngươi. Nói như vậy, ta Diệp Cô Trần, nhà họ Diệp ta bảo vệ Hoa Hạ mấy trăm năm là sai sao? Ngươi tưởng rằng người bảo vệ chính là Hoa Hạ. Kỳ thực, người bảo vệ chẳng qua chỉ là giang sơn của nhà họ Hiên mà thôi. Nhà họ Diệp các ngươi cũng như loài cẩu giữ nhà. Trong hoàng cung này, ngươi đừng hỗn xược. Định quốc công, xin ngươi hãy trả lời ta. Bây giờ, ngươi đã biết sự thật, ngươi định làm gì? Diệp Cô Trần, con gái, con lại thích một tên bán thịt nướng. Con có bị sốt không vậy? Để ba sờ thử xem. Ba lại không đứng đắn nữa rồi. Ai không đứng đắn? Tên tinh quân mà con thích lại là một tên tiểu tốt bán thịt nướng. Ba, anh ấy không phải tiểu tốt gì hết. Anh ấy là người cao cao tại thượng, anh minh thần võ, một mình bình định 8 nước xâm lược Hoa Hạ. Định quốc công, thật sao? Vốn tưởng nhà họ Diệp đến đời anh ta đã suy tàn rồi, không ngờ anh ấy chỉ là mất trí nhớ nên mới đi bán thịt nướng. Bây giờ trí nhớ của anh ấy đã khôi phục, cũng đã nắm lại Định quốc quân. Tin rằng chẳng bao lâu nữa
sẽ lại bước lên địa vị cao. Ba thấy không đơn giản như vậy đâu. Ba không thể nào đặt hy vọng vào anh ấy sao? Con gái, con có biết 5 năm nay tại sao anh ta lại lưu lạc đến vậy không? Không phải là bị ám sát trên đường xuất cung sao? Sao có thể như vậy được, con gái ngốc của ba? Tuy hoàng thất đã phong tỏa tin tức, lúc đó có lời đồn rằng Diệp Cô Trần năm đó bị hại là vì chọc giận nhị hoàng tử. Định Quốc Công là nhẫn nhịn hay là phản kháng? Lưu Hỷ, người có thể sống đến ngày hôm nay, e rằng trong tay nắm giữ bằng chứng của nhị hoàng tử. Lưu Hỷ, ta biết ngươi có oán hận với nhị hoàng tử, muốn mượn tay ta trừ khử nhị hoàng tử, đúng không? Định Quốc Công quả thật là người có mắt nhìn người tài. Chỉ tiếc đôi mắt già này của lão nô không còn thấy được nữa, không thể nhìn thấy dung nhan của Định Quốc Công. Thật đáng tiếc. Lưu Hỷ, hãy giao nộp bằng chứng trong tay ngươi, ta có thể giúp ngươi báo thù nhị hoàng tử, nhưng mà là bằng cách tuân theo luật pháp Hoa Hạ. Ta tin rằng nước có thể nâng thuyền cũng có thể lật thuyền. Dù cho là hoàng thất không sợ Diệp Cô Trần ta, thì cũng sẽ sợ vạn dân thiên hạ này. Được, vậy lão nô sẽ đồng ý. Mối thù của lão nô ngoài Diệp Cô Trần ngươi, e rằng cũng không ai có thể báo được. Kính xin Long Lân đại nhân cùng lão nô trở về tòa nhà tổ tiên của Lưu thị, tìm kiếm bức thư của Đông Điều Ưng Tật và nhị hoàng tử. Bức thư này chính là bằng chứng nhị hoàng tử thông đồng bán nước. Mặc dù vậy, Thẩm Tinh Nguyệt con nhất định phải gả cho Diệp Cô Trần. Con nhất quyết muốn gả cho Diệp Cô Trần sẽ phải đối mặt với thiên uy của hoàng thất. 5 năm trước hắn không thể thoát nổi, 5 năm sau hắn có thể gánh vác được sao? Cha, sao cha càng sống càng hồ đồ vậy? Chẳng lẽ cha quên Thẩm gia chúng ta đã vươn lên như thế nào sao? Thẩm gia chúng ta từ một tiểu gia tộc ở vùng hẻo lánh đến bây giờ từng bước chen chân vào 3 đại gia tộc thượng kinh, dựa vào chính là tinh thần dám xông pha chiến đấu của tổ tiên chúng ta. Hiện nay Thẩm gia chúng ta đã hơn 10 năm dậm chân tại chỗ, cơ hội tốt như vậy con tuyệt đối không thể bỏ qua. Chẳng lẽ con muốn? Đúng vậy, Thẩm Tinh Nguyệt con chính là muốn đặt cược toàn bộ tiền đồ của Thẩm gia lên người Diệp Cô Trần. Con tin rằng chúng ta dựa vào hắn sẽ một bước lên trời, còn con sẽ bước lên ngôi vị mẫu nghi thiên hạ. Đến lúc đó, ngoài Diệp Cô Trần hắn, tất cả mọi người ở Hoa Hạ đều sẽ thần phục con. Nếu đã như vậy, cha ủng hộ con. Sớm đã nhìn hoàng thất Hiên gia không vừa mắt rồi, Hoa Hạ này cũng nên đổi chủ rồi. Đợi 2 ngày nữa, sau khi ứng phó xong tên phế vật Hiên Diệp, con sẽ đích thân đi tìm Diệp Cô Trần, bày tỏ tâm ý của Thẩm gia. Con tin Diệp Cô Trần hắn nhất định sẽ không từ chối Thẩm gia chúng ta. Thống soái đại nhân, bên trong này chứa bằng chứng thép nhị hoàng tử thông đồng phản quốc. Đại nhân, 2 ngày nữa nhị hoàng tử sẽ tổ chức tiệc mừng thọ ở Thượng Kinh. Đây là thư mời mà người của hắn đưa tới. Thư mời. Vậy ta sẽ đi tặng hắn một món quà lớn vậy. Vương gia Thượng Kinh cung chúc nhị hoàng tử mừng tuổi mới, đặc biệt dâng lên bức Nam Sơn Bất Lão Đồ của đại sư quốc họa Ngô đạo tử làm quà mừng thọ. Cảm tạ Vương gia chủ. Thẩm Tinh Nguyệt Thẩm gia cung chúc nhị hoàng tử mừng tuổi mới. Đây là thẻ viết của tập đoàn Chu Tước của ta, có thể dùng ở bất kỳ chi nhánh nào dưới trướng tập đoàn Chu Tước, tiêu xài tùy ý. Tinh Nguyệt, sao cô lại khách sáo với ta như vậy? Nhị hoàng tử không cần khách sáo với Thẩm gia, cứ tự nhiên tiêu xài tùy ý. Định Quốc Quân đến. Long Lân thống lĩnh Định Quốc Quân
Chúc mừng nhị hoàng tử đón tuổi mới. Long Lân, hôm nay là thọ thần của nhị hoàng tử. Ngươi đem nhiều binh lính đến đây như vậy là muốn bức cung tạo phản sao? Không sao. Thống lĩnh Long Lân công vụ bận rộn, e là nhất thời quên mất quy củ thôi. Mang lễ vật chúc thọ, ta chuẩn bị cho nhị hoàng tử lên đây. Long Lân, vui chẳng che ô. Chúc thọ không tặng đồng hồ. Người muốn ép nhị hoàng tử sao? Long Lân nào dám. Long Lân cũng chỉ là phụng mệnh hành sự mà thôi. Long Lân, người thân là thống lĩnh Định Quốc quân, người có thể hiệu lệnh ngươi trong thiên hạ chỉ đếm trên đầu ngón tay. Nhưng chuyện hôm nay, nếu ngươi không cho ta một lời giải thích, hoàng thất bọn ta tuyệt đối không dung thứ. Ngươi muốn lời giải thích, vậy ta sẽ cho ngươi lời giải thích. Hiên Diệp, 5 năm không gặp, ngươi sống có khỏe không? Cái gì? Vậy mà lại là Định Quốc công. Vương gia chủ, bái kiến Định Quốc công. Định Quốc công lại không mất mạng, thật là trời phù hộ Hoa hạ ta. Diệp Cô Trần, người rốt cuộc muốn làm gì? Đương nhiên là lấy lại những gì ta đã mất trong 5 năm qua. Được. Hôm nay gặp được Định Quốc công, bổn vương rất vui mừng. Các ngươi lui ra trước đi, bổn vương muốn cùng Định Quốc công trò chuyện thâu đêm. Dạ. Định Quốc công, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Hãy kể rõ cho bổn vương nghe, bổn vương nhất định sẽ báo thù cho ngươi. Mỗi ngày giả vờ như vậy, ngươi không mệt sao? Bây giờ không có người ngoài, hãy là chính mình đi. 5 năm trước là bổn vương có lỗi với ngươi, nhưng lúc đó phụ hoàng một lòng hướng về hoàng huynh Hiên Đức. Nếu ta không làm chút gì đó để tranh giành uy quyền, thì ngôi vị bây giờ có thể đã được truyền cho Hiên Đức rồi. Ta cũng là bất đắc dĩ, ngươi hiểu không? Vậy nên ngươi liền phản bội ta, phản bội Định Quốc quân, phản bội muôn dân Hoa hạ, mà thông đồng phản quốc với địch. Diệp Cô Trần, ngươi chỉ là một võ tướng, căn bản chẳng hiểu gì về sự gian hiểm mà hoàng thất phải đối mặt. Hơn nữa, Diệp gia các ngươi chỉ là một con cẩu được hoàng thất nuôi dưỡng. Ta là vua, ngươi là tôi tớ. Vua muốn tôi mất mạng, tôi không thể không mất mạng. Diệp gia ta bảo vệ chính là vạn dân của Hoa hạ, chứ không phải Hoa hạ của hoàng thất Hiên gia ngươi. Ta Diệp Cô Trần không phải kẻ ngu chung. Ta biết sai rồi, chính là sai rồi. Sai rồi thì phải nhận. Được rồi, ta thừa nhận ta sai rồi. Ngươi nói đi, làm thế nào mới có thể bỏ qua chuyện này? Ngươi nói gì ta cũng có thể đáp ứng. Ta muốn ngươi mất mạng, ngươi có đồng ý không? Ta chỉ cho ngươi 3 ngày đi tự thú, nếu không ta sẽ công bố tội danh thông đồng phản quốc của ngươi trước mặt vạn dân. Đến lúc đó, đừng nói là ngươi, cả hoàng thất Hiên gia các ngươi cũng khó mà tự bảo vệ mình. Người đâu? Ta không phải đã bảo các ngươi phái người đi lấy mạng lão yêu nhân Lưu Hỷ đó sao? Diệp Cô Trần lấy đâu ra bằng chứng vậy? Thần không biết. Cút. Diệp Cô Trần, chúng ta nói chuyện đi. Nói chuyện gì? Ta vừa ở ngoài yến hội đều nghe thấy cả rồi. Nếu huynh muốn lật đổ Hiên gia, Thẩm gia ta có thể giúp huynh. Nói điều kiện của muội đi. Ta muốn huynh cưới ta. Sau đó đợi ta lên đến đỉnh cao, muội sẽ trở thành mẫu nghi thiên hạ, trên vạn người dưới một người. Quả thực là một vụ làm ăn chỉ có lời chứ không lỗ. Thế nào? Điều kiện của ta so với việc trở thành vương của toàn Hoa hạ, thậm chí là toàn thiên hạ, không quá đáng chứ? Quả thực không quá đáng. Tuy nhiên ta không hứng thú. Muội cứ nói muốn gả cho ta, nhưng mà muội căn bản không hiểu ta. Muội không thấy mình giống như một tên hề sao? Tại sao
hợp tác với ta, có thể nắm được thiên hạ trong tay. Tại sao lại từ chối ta? Bởi vì hưng thịnh thì bách tính khổ, vong bách tính cũng khổ. Diệp Cô Trần. Tại sao? Diệp Cô Trần, con cẩu giữ cửa lại dám mưu hại chủ nhân. Hiên Diệp ta tuyệt đối không tha cho ngươi. Nhị hoàng tử, có chuyện gì mà hốt hoảng vậy? Phụ hoàng ta đã biết rồi sao? Thưa nhị hoàng tử, có người cầu kiến ở ngoài cửa, nói là Vân Thành Sở ra. Ta là nhị hoàng tử, mà lại xa cơ lỡ vận đến mức cả loại phế vật ở cái nơi như Vân Thành cũng dám đến cầu kiến sao? Giam bọn chúng vào đại lao, đánh 100 đại bản, nếu còn sống thì tha. Vâng. Chờ đã. Ngươi nói bọn họ từ đâu tới? Vân Thành. Sao nghe quen vậy? Định Quốc Công cũng là người Vân Thành. Còn ngây ra đó làm gì? Mau mời họ vào. Còn ngây ra đó làm gì? Thấy nhị hoàng tử còn không quỳ xuống. Vân Thành thành thủ Sở Hùng bái kiến nhị hoàng tử. Sở Thiên Sở ra Vân Thành bái kiến nhị hoàng tử. Nói đi, hai người có chuyện gì? Kính xin nhị hoàng tử thay Sở ra ta chủ trì công đạo. Nhị hoàng tử, người không biết đấy thôi, Diệp Cô Trần của Diệp gia Vân Thành đó cấu kết với tập đoàn Vạn Hào cùng chủ tịch Văn Thương Lan. Ở Vân Thành bọn ta hoành hành bá đạo, ức hiếp dân lành, hại người phóng hỏa, làm đủ việc ác. Đúng vậy. Người nói ai? Diệp Cô Trần của Diệp gia. Hơn nữa hắn còn phế mất nam can của ta. Thế này thì tuyệt tự rồi, hậu duệ của Sở gia ta. Vâng. Nhị hoàng tử, yên tâm, mối thù của các ngươi ta nhất định sẽ báo thù. Đa tạ nhị hoàng tử. Đi gọi tên phế vật Vũ Thập Nhất đến đây cho ta. Nhị hoàng tử, đã điều tra rõ ràng. The film was translated and narrated by M Media. Nói, sau khi thẩm vấn được biết, Định Quốc Công Diệp Cô Trần ở Vân Thành có quan hệ mật thiết với hai người. Một người là Thiên Kim Lâm gia Vân Thành, Lâm Uyển Nhi. Người còn lại là Thẩm Tinh Nguyệt của Thẩm gia Thượng Kinh. Làm tốt lắm, lần này không làm ta thất vọng. Hiên Diệp, ngươi chính là một tên khốn nạn. Hiên Diệp, loại bất trung bất hiếu như ngươi không xứng làm chủ thiên hạ. Ta có làm chủ thiên hạ hay không còn chưa tới lượt loại dân đen như các ngươi quản. Mối thù của Sở gia các ngươi ta sẽ báo thù cho. Bây giờ ngươi đến Vân Thành đưa Lâm Uyển Nhi đến cho ta. Còn Thẩm Tinh Nguyệt, ta tự mình đi mời nàng. Uyển Nhi, tỷ, sao vậy? Muội có biết Diệp Cô Trần là ai không? Thì ra hắn chính là người 5 năm trước một mình ngăn cản 8 nước xâm lược là Định Quốc Công. Sao có thể như vậy được? Làm sao Diệp Cô Trần lại là Định Quốc Công? Thật đó, bọn họ tận mắt nhìn thấy. Ta nói Diệp Cô Trần, sao hắn có thể sai khiến Văn Thương Lan và Huyền Vũ? Hơn nữa, cả Thẩm Tinh Nguyệt của Thẩm gia Thượng Kinh cũng cam tâm tình nguyện đứng dưới hắn. Thì ra hắn chính là thống soái của Định Quốc quân, Định Quốc Công. Được rồi, Văn tổng, muội tôi đã chia tay với Diệp Cô Trần, chính là thời cơ tốt để cô thượng vị. Tôi khâm phục Diệp tiên sinh, nhưng tôi tự biết mình không xứng, không dám vọng tưởng. Huyền Vũ, lâu rồi không gặp. Huyền Vũ bái kiến Diệp tiên sinh. Thượng Kinh Thẩm gia Thẩm Tinh Nguyệt thỉnh cầu Diệp tiên sinh cưới tôi về làm vợ. Xong rồi. Uyển Nhi, cả nhà chúng ta trước đây đã làm nhục hắn ta như vậy, hắn Diệp Cô Trần sẽ không công báo tư thù làm khó Lâm gia chúng ta chứ? Lâm Uyển Nhi có ở đó không? Thật đúng là nói cái gì thì đến cái đó. Diệp Cô Trần thằng khốn này, Lâm gia chúng ta trước đây dù sao cũng có ân cứu mạng hắn lại ân đền oán trả. Diệp Cô Trần nào là chủ nhân nhà tôi. Nhị hoàng tử, Hiên Diệp điện hạ, mời Lâm Uyển Nhi đến phủ đệ một chút. Tôi chính là Lâm Uyển Nhi. Thật không biết Diệp Cô Trần thân là Định Quốc Công
Sao lại để ý đến thứ dân như cô? Thay quần áo đi, ta đợi cô ở ngoài cửa. Uyển Nhi, cô không thể đi. Chuyện đi hay không này đã không còn do ta quyết định nữa rồi. Nhị hoàng tử, sao huynh lại đến đây? Người đâu? Nhị hoàng tử đến, không có ai thông báo cho ta sao? Không cần gọi nữa, cả tòa nhà này đều bị ta khống chế rồi. Nhị hoàng tử, huynh có ý gì? Thẩm Tinh Nguyệt, cô đừng coi tôi là kẻ ngốc. Cô rốt cuộc là theo tôi hay là theo Diệp Cô Trần? Nhị hoàng tử, huynh cũng đừng coi tôi là kẻ ngốc. Hiện giờ huynh đã nửa chân bước vào vực sâu, chập trùng nguy hiểm. Nếu tôi lúc này chọn huynh, chẳng phải là đẩy Thẩm gia nhà tôi vào hố lửa sao? Xem ra cô đã chọn Diệp Cô Trần rồi. Thật không ngờ, một con cẩu được Hiên Diệp nhà ta nuôi còn mạnh hơn ta. Nếu so với Định Quốc Công thì huynh quả thật còn không bằng một đầu ngón chân của hắn nữa. Thẩm Tinh Nguyệt, ta sẽ cho người thấy Diệp Cô Trần quỳ xuống cầu xin ta như thế nào. Ta sẽ cho người biết rốt cuộc ai mới là quyền quý mà ngươi đáng bám víu. Thống soái đại nhân, không ổn rồi. Hiên Diệp hắn sai người bắt cóc Lâm Uyển Nhi và Thẩm Tinh Nguyệt. Đây là thư hắn sai người đưa tới, hẹn ngài một mình đến phủ hắn một chuyến. Tối nay đến phủ ta một chuyến, ngươi chỉ có thể đến một mình. Nếu không nghe theo, Lâm Uyển Nhi, Thẩm Tinh Nguyệt sẽ phải mất mạng. Đại nhân bớt giận, Hồng Môn Yến này tuyệt đối không thể đi. Thống soái đại nhân, không thể đi. Nếu ta không đi thì có gì khác với Hiên Diệp hắn? Long Lân, Huyền Vũ nghe lệnh. Long Lân có mặt, Huyền Vũ có mặt. Tối nay ta sẽ một mình đến dự cuộc hẹn. Nếu ta xảy ra bất cứ chuyện gì, các ngươi liền đem tội chứng của Hiên Diệp công bố cho mọi người. Cuối cùng bất luận sự tình như thế nào, ta đều hy vọng các ngươi bảo vệ tốt bá tánh Hoa Hạ. Thống soái đại nhân. Vâng. Ăn. Ăn đi. Ta nói cho các người ăn đi. Các người điếc rồi sao? Vậy mới đúng chứ. Tại sao mỗi lần chuyện đơn giản như vậy phải làm cho phức tạp lên chứ? Ăn. Hiên Diệp, người tại sao luôn ép buộc người khác làm những việc họ không muốn làm? Định Quốc công tới rồi. Lại đây, ngồi đi. Diệp Cô Trần, ta cứ tưởng ngươi không có điểm yếu nào, không ngờ ngươi cũng khó qua. Chữ tình này, cho dù đổi lại là bất kỳ ai, ta đều sẽ tới. Không ngờ ngươi lại dùng tính mạng bá tánh Hoa Hạ để uy hiếp ta. Cái đức hạnh này có xứng với thân phận hoàng thất của ngươi không? Bá tánh Hoa Hạ chẳng phải giống như Diệp gia các ngươi đều là cẩu của Hiên gia bọn ta sao? Vậy nếu ta là chủ nhân, ta muốn xử trí thế nào thì xử trí như vậy thôi. Hơn nữa, hai nàng ấy là vì ta mà mất mạng, đó là vinh hạnh của các nàng ấy. Ngươi, Định Quốc công, đừng manh động. Ta đã cho hai người họ uống Đoạn Trường Tán. Nếu không lấy được giải dược ở chỗ ta, hai nàng ấy phải lừa đời. Đây chính là thứ tốt đó. Đây là ta tốn ngàn cay nghìn đắng mới tìm được. Mỹ tiểu. Định Quốc công, xin mời nếm thử. Hiên Diệp, đây là bằng chứng người thông địch phản quốc, coi như trao đổi. Thả hai nàng ấy đi. Sao nào? Vụ giao dịch này không lỗ chứ? Được, nếu Định Quốc công đã chủ động đề nghị, vậy ta sẽ thả hai người họ. Hãy uống cạn rượu trong chén. Đó chính là thuốc giải. Uống. Uống đi. Đi thôi, ta sẽ không sao đâu.
Diệp Cô Trần, ngươi dẫn mặt ta, trách thì trách. Ngươi quá ngây thơ, quá tự phụ. Trách ta quá ngây thơ sao? Ngươi có cảm thấy thân thể bây giờ rất khó chịu không? Rượu này có độc. Đây nào phải rượu mới ủ. Đây là thứ ta đặc biệt xin được từ Dược Vương Cốc, là dược thủy luyện từ thực tiên đan. Chỉ cần ngươi uống rượu này, toàn bộ công phu sẽ tiêu tán hết. Hơn nữa, ngươi còn phải chịu nỗi đau vạn trùng gặm xương. Khó chịu lắm phải không? Có cần ta giúp ngươi một đoạn không? Thiên Diệp, ngươi kẻ tiểu nhân bị ổi. 5 năm trước ta không xử lý được ngươi, nhưng đêm nay ta nhất định sẽ xử lý ngươi. Sau khi ngươi mất mạng, ta sẽ gán cho Định Quốc quân của ngươi tội danh mưu phản đất nước. Đến lúc đó, phụ hoàng biết được ta thay người lấy mạng, Định Quốc quân mưu đồ xóa ngôi. Ngươi nói xem người có lập tức ban thưởng ngôi vị cho ta không? Diệp Cô Trần, ta tiễn ngươi lên đường ngay bây giờ. Sao có thể? 5 năm rồi mà ngươi vẫn ngây thơ, ngu xuẩn như vậy. Cũ rượu độc tầm thường này làm sao ta không nhận ra được? Đừng quên, mặc dù ta im hơi lặng tiếng 5 năm, nhưng ta vẫn là chiến thần Định Quốc, một địch trăm. Diệp Cô Trần, mau thả chủ nhân của ta ra. Một chủ nhân như hắn xứng đáng để ngươi trung thành như vậy sao? Dù hắn có làm càn đến đâu, hắn vẫn là chủ nhân của ta. Chúng ta thân làm bề tôi, sao có thể lấy mạng vua? Diệp Cô Trần, chẳng lẽ ngươi muốn mang tội danh lấy mạng vua soán ngôi sao? Ngươi muốn tổ tiên phải hổ thẹn vì ngươi sao? Ngươi không xứng nhắc đến tổ tiên nhà họ Diệp ta. Diệp Cô Trần, ngươi có tin ta sẽ lập tức phái người đốt từ đường nhà họ Diệp của các ngươi không? Nếu thánh thượng không dạy dỗ ngươi được, vậy ta thay thánh thượng dạy dỗ ngươi nên người. Diệp Cô Trần, có bản lĩnh thì ngươi lấy mạng ta đi. Ngươi có gan đó không? Đại hoàng tử giá lâm. Định Quốc công, chớ nên vì tức giận mà gây ra đại họa. Hoàng huynh, hắn chỉ là con cẩu chúng ta nuôi mà thôi. Mau gọi người lấy mạng hắn đi. Cầm miệng. Xin Định Quốc công yên tâm, ta Hiền Đức xin bảo đảm với ngài, hoàng thất nhất định sẽ cho ngài một lời giải thích thỏa đáng. Nếu hoàng thất vẫn bất công, ta Diệp Cô Trần nhất định sẽ thay trời hành đạo. Xin Định Quốc công yên tâm. Ngươi cứ thế thả hắn đi sao? Ngươi làm mất hết mặt mũi hoàng thất rồi. Ngươi dám đánh ta? Ngươi dám lấy mạng ta? Ngươi không sợ thiên uy của phụ hoàng sao? Ra lệnh lấy mạng ngươi là phụ hoàng. Hoàng đệ ngốc, ngươi đến giờ vẫn chưa hiểu. Chúng ta cũng chỉ là quân cờ để phụ hoàng cân bằng quyền thế thiên hạ mà thôi. Ngang 8 nước, sắc phong, danh hiệu chiến thần, thưởng 108 bảo vật kỳ chân dị bảo, vạn lượng hoàng kim. Diệp thống soái, sau này ngài phải cố gắng nhiều hơn nữa. Diệp Cô Trần nguyện vì thánh nhân phân yêu